great virtues out of compassion for the great assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Ung Tịnh Đại Đức Tận Thịnh, vì thứ Pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Trên chuyến diệu Pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tự đi khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sarantuo Suche Doye Ola Hodi San Miao San Puto Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Toya Daya Alaha De Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I've come to receive and hold within my sight and hearing. I vow to fathom and thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good noble advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. 诸佛菩萨、师父、上人、各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。My goodness, it seems to be getting colder and colder every day, huh? Seems to be cold today or not? Or is it the same? No, it's the same to Ước. Ước is like a cold animal, cold-blooded man. 可是说感觉上好像越来越冷。Too hot? He ate too much today. 大声一点。296, cái tâm 296 đang giảng về cái phần tam bảo trụ trì. Talking about triple jewel dwelling and maintaining. The concept of dwelling and maintaining, cái quan điểm của cái trụ trì. 我们讲到三宝住持，听得到吗？三宝住持。住持。So the goal, the Buddha is carved out in gold, silver, or wood, or molded. 这个佛呢是佛像是用金跟银跟木雕刻的。Thì cái hình của cái tượng Phật thì làm bằng vàng, bạc hoặc là bằng gỗ, đẽo hoặc là khắc hoặc là đúc. The Dharma is recognized as yellow. We prefer the yellow color. It refers to the roll and it's stored in the Tripitaka. 这个法呢是黄色的 ，What's roll？ 对 ，roll is 卷。哦，卷，然后是Tripitaka
三藏吗？三藏。大藏。Hả? Sang藏. San藏mà. San藏. Còn cái pháp á, thì cái pháp thì nó mình tượng trưng với màu vàng, bởi vì bên Phật giáo thích màu vàng. Bởi vì mình có những cái cuốn để mà cuốn kinh thời xưa, vậy là mình để cái tam tạng. And the sangha is supposed to be adorned, it's pure, supposed to be pure, and the sangha is supposed to propagate the teachings. 这个僧伽们应该是庄严的，然后清净的，然后应该要宣扬佛法。Còn cái tăng thì đáng lý tăng thì phải được trang nghiêm, phải được thanh tịnh, và cái nhiệm vụ của tăng đoàn là lưu truyền cái giáo lý. Questions here? 有没有什么问题？没有。Okay. I want to dwell a little bit on the propagation and teaching. Nói về cái chuyện lưu truyền cái giáo lý một tí. 我要讲在这个宣扬教导佛法的这一方面多讲一点。In Mahayana, the teachings is supposedly propagated by the left home people. 在大乘佛教里面，佛法是应该要被解说的，应该出家人来解说的。Trong cái Phật pháp mình á, Phật giáo mình á, thì theo tôi hiểu á, thì cái giáo lý nó được nương tựa và trông cậy vào cái tăng đoàn để mà truyền bá, để mà lưu truyền nó. In other words, it does not rely on lay people for its transmission. 换句话来说，就不是在家人可以宣扬的，可以解说的。Thế như vậy thì nó cũng hoặc cái Phật giáo lý không có nó trông cậy vào cái người tại gia để tuyên truyền cái giáo lý đó. You have any problem with that? Quý vị có cái vấn đề gì với đó không? 你们有什么意见吗？ Yes, question. Yes. Yes, there are exceptions, but we're not going to exceptions yet. I'm talking general yet. Okay. 他会说有没有例外？法师说我们还没有讲到那边，我们现在只是在讲一般来说。Có những cái trường hợp đặc biệt, đương nhiên có những cái trường hợp đặc biệt mà mình được miễn cái đó. Như điều tôi nói đến đại khái cái đã. Tại sao mình người xuất gia mà người tại gia không ấy. So what it means is that it's very rare for you to find a lay person explaining the sutras as proclaiming the sutras. 所以意思就是说，你很少会见到是在家人会在解说佛经的。Nói cách khác, người tại gia ít khi mà gặp thấy người tại gia mà giảng kinh. What if you see lay people explaining sutras? What does it mean? Ngược lại, người tại gia giảng kinh nghĩa là sao? 出家人讲解佛经的意思是什么？意义在哪里？在家讲经是什么？在家讲经的意义是？nghĩa là sao? This is rather controversial because it may ruffle some feathers. Just my personal opinion. I don't know any better. Okay, it's just because my experience, my viewpoint is very limited. That's why I want to bring it out open and discuss it because I may be wrong. Cái kinh nghiệm tôi nó rất là eo hẹp, thành ra cái hiểu biết của tôi nó chưa chắc là đúng. Thành muốn đem ra nói chuyện bàn thử ra, quý vị nghĩ ra sao để mình coi thử là để mình học hỏi với nhau. Okay. 法师说这次话题是有点争议性的。Let's say you have a lay person explaining sutras. What does it mean? Yes. And there are lay people explaining sutras, right?
like whatever, what he's in Verhoeven, Martin Verhoeven, okay? So, but if that lay person understand, suppose let's say, Okay. theoretically speaking, Fine. If that person understands the sutra more than a level person, is that okay? that question. I'm asking you first. Yeah, of course it's okay. Huh? It's okay? That's okay. But I have something else entirely to say. Okay, hang on. Let's translate this because it's an important point. 他说如果 Why are we so attached to left home and lay people, right? I mean, if it's about transmitting the teachings, why do you care about left home and lay people? The big question is, does the sutra, when you teach the sutra, does it require also the đạo đức? Yes. It's not only Yes. That's a different aspect. The different way virtue. You're referring to way virtues. Okay? The person who explains sutra must have enough way virtues for it to carry weight. Okay? Go ahead and translate. 他说如果这个在家人了解的比就是也懂得佛经的话，为什么他还不能够解释佛经这样子？那然后法师就说，对啊，为什么我们没有办法？为什么我们要执着于是出家人还是在家人？那他是说 way virtue 是 how do you translate way virtues? Huh? Way virtues? 道德。哦，他说是不是因为你要有足够的道德，才能够把这个佛经解释得很好？ Cái mà tôi thắc mắc ở chỗ này nè, theo như nguyên tắc á, thì mình cái Phật giáo á, cái giáo lý Phật giáo phải nương tựa vào, trông cậy vào tăng đoàn, rồi tăng ni để mà lưu thông. Thì cái câu hỏi là nếu như cái người mà tại gia mà ngồi giảng kinh á, trường hợp người tại gia mà hiểu kinh nhiều hơn cái người xuất gia thì có quyền giảng kinh hay không quyền giảng kinh? Cái vị nghĩ sao? Như Đại chùa Việt Nam có cái ông gì đó, ông Thọ gì đó, ông thầy Thọ gì đó, ông giảng kinh đó phải không? Đúng không? Chuyện gì xảy ra? Được hay là không? Is that okay? For example, Vietnam temple where the Bhikshuni here comes from, there's a layman who's very well read he used to be, he's an ex-monk like Burton Van Hoven. And he returned to lay life. And he prepares a magazine, the Buddhist magazine, and he's very up to speed on the theory, the Buddhist theories. So he speaks Dharma every single weekend instead of the monk speaking Dharma. 法师说，比如说那个 And he has a following. Every weekend he has like 10 or 15 people listening to him. Okay? Whereas when the monks speak Dharma, no one listens to the monks. 说比如说那个在越南有一个道场，有一个在家人，他很会讲法，他每个礼拜都有讲法，还有准备这个佛教的那个杂志，然后他也有很多人去听他讲啊。Như ông thầy Thọ đó, bạn sẽ có thầy Thọ đó mỗi tuần giảng kinh như vậy có cũng 10 người, 15 người ngồi nghe. Còn mấy thầy mấy cô giảng kinh thì không ai ngồi nghe hết. Thì chuyện gì xảy ra? Có được hay là không? Nhưng nếu người tại gia giảng kinh được không? Đó hồi nãy ông ước về cái đạo đức đó, cái phần đạo đức đó, cái quan trọng. Tại vì mình đang đem cái chuyện đạo đức, nói chuyện đạo đức. Thằng con người mình phải có đủ đạo đức mới nói chuyện đạo đức được, đúng không? Đó vấn đề khó khăn ở trong Phật giáo chỗ đó mà người ta không hiểu được cái chuyện này. Là khi mình nói chuyện về đạo đức á, thì người bên Phật giáo, cái tinh thần của Phật giáo mình á, là mình dạy bằng làm
lấy cái thân làm gương. Ok, mình nói về cái đạo đức là mình phải có đạo đức mình mới nói được, còn mình không có đạo đức mình không có quyền nói. Cái thân giáo. Ok. So the point here that the Bhikshuni chimed in is that she says that it's very rare to be able to find a lay person who can speak Dharma eloquently enough or knowledgeable enough about the sutra to explain it. That's the problem. So if there is one at all, it's very rare. Okay? And if there's one at all, usually their thinking, their understanding is not quite proper yet. It's a little bit off, slightly off. Okay? That's number one. Number two is that what Ukri was referring earlier is about the way virtue. What we are doing in Buddhism is we're teaching by example. That's what the Buddha did when he was alive, when he brought the teaching to our world. It's by example. Whatever Buddha taught, he did it, he lived that. Okay? So the emphasis on Buddhism is teaching by example. So for you to speak Dharma, okay, you must live that life. So the Bhikshuni is saying that, how can you speak about abstinence from sex and way virtues when you have girlfriends and boyfriends and concubines and children and you're scheming for profit and fame? It's a new angle. So it's not consistent with your lifestyle. That's a problem. 法师说，第一点就是前面的比丘尼说，就是如果你可以找到一个在家人，他可以讲法讲得很好的话，其实是非常少的。那他讲得很好，但是他并没有过这样子生活，所以他要能够讲到那个精髓也是很难的。第二点就是像二可说的，他的道德不够。那个法师说，讲法。佛教是讲到以身作则，就是你要能够用身教来教导大家。那如果说你自己你在教大家，比如说那个叫什么？比如说你自己都没有办法做到，你自己还有男女朋友，然后你教大家不要那个。这个是说以身作则。对，I said that。So that's what Buddhism is about. You use your life as you teach by example. Okay? So that's a problem inherent in lay people explaining Dharma. That's a problem right there because you so what happened is that when lay people speak Dharma and they have, let's say, family, children, or wife, so what they do is they tend to stay away from the sex of subjects. So what they were propagating is not the total picture. Thành cái người tài gia khi mà họ mà ngồi giảng pháp thì tại vì họ có gia đình, có vợ con này nọ thì họ thường họ tránh cái chuyện mà chạm với cái chuyện mà dâm dục này nọ, họ không nói mấy cái chuyện đó. Thành cái pháp mà họ nói đó, nó không phải cái pháp hoàn toàn. Nó chỉ nói những cái pháp mà họ thấy được về cái quan điểm người tài gia thôi. Okay? 说，因为在家人他们有家庭、有老婆、小孩，所以他们通常在说法的时候，他们就不会谈到这个邪淫这一块。Yeah, you have a question text earlier. Well, I was going to make a comment. There are a lot of sutras that are translated by scholars who are not even Buddhist, for that matter. Yes. And? In fact, some of them actually sort of have contempt for the material and not interested. Yeah. It's an intellectual pursuit instead of cultivation. Sutra is for cultivation. The intellectual, the academia looks at it as an intellectual quest of understanding. Right. They don't even care what it means. They just translate it. They're not interested. They can't. It's not fair to put it that way. The fairer way to put it is to say that they don't quite understand it yet. Okay, they do care. They want to understand, but the problem is that no one in their circle really understands it. That's a very general
Sure. Yeah. They're putting themselves above the material. Sure. I mean, that's the ego speaking again. But that's not a problem. The problem, the root problem is that because in that circle, no one really understands it yet. Okay. So, and therefore, they have no way of breaking through that wall. Remember, I don't know, you were yesterday. There's a wall of thinking. Right. If you think, then you create a wall around yourself. And because they use that dharma, they're locked in. They cannot get out. So it's more than simply ego. It's that the inability to break through is a real problem. That's how I look at it. Good luck translating this. 他说有一些佛经是一些学者们他们在学校里面教授传授的。那法师说对，他说他变成是一个比较就是intellectually 智能上的一个学习这样子。变成是一个学习，而不是真的在实行。那法师是说，他们这些人，他们没有这个环境，让他们可以去，有办法能够突破那个。What happened is that the problem they have is the intellectuals rely on their thinking process to understand, and you cannot penetrate the teaching by using your conscious mind. Because of that, because the main tool of understanding, main tool of research is to use the thinking mind, they cannot break through that wall they create around them by relying on the conscious process. 所以说因为他们是学者，所以他们都是用思考的方式来解释这个佛经，而不是用所以他们没有，因为他们是用他们的思考能力去解释这个佛经，所以分析它，所以他们没有办法去渗透那个经文真正的意义。Cái ông này ông nói là thiệt ra theo ông nghĩ là những người mà người học giả đó, người ta có cái ngạo mạn ở trong. Tôi nói họ coi thường, có nhiều người coi thường cái kinh điển. Tôi nói không có đâu, cái thiệt sự không phải là cái ngạo mạn. Cái thiệt sự có một số nhỏ nó có cái sự không có đúng vậy đó. Nhưng được cái số nhỏ thôi, cái phần lớn thiệt sự là phần lớn cái khổ của họ là họ dùng cái trí thức để mà hiểu cái kinh điển. Cái kinh điển không thể nào dùng trí thức mà hiểu được. Cái kinh điển mà dùng cái cách mà cái trí thức mình, cái cách suy nghĩ mình, cái lý trí mình mà hiểu là mình giống như mình xây một cái tường xung quanh mình vậy đó. Thành những cái bên người học giả người ta kẹt vào cái vòng suy nghĩ. Nó bị bao vây cái vòng đó, thoát ra không được. Chứ không phải thiệt ra nếu như mà có người mà thoát ra được rồi thì họ đã hiểu rồi. Vấn đề chưa người nào thoát ra được hết đó. Chưa ai hiểu, thiệt sự họ hiểu được, họ chưa thông đạt được cái kinh lý, kinh điển. Cái đó là cái vấn đề của cái đường lối đó, họ bị kẹt, họ chưa thoát được thôi. Chứ không phải là họ không muốn hiểu đâu, họ muốn lắm chứ. Bỏ một cuộc đời tu gì đó để nghiên cứu, sao mà muốn được, cái để làm không được thôi. Cái pháp nó không cho phép, cái phương tiện không có. Okay. Now, the next question I have is this. Going back to Martin Van Hoven. 法师说，那再下来，我还有一个问题。 Còn cái phần khác, một cái khía cạnh khác nữa là cái trường Berkeley của bên ông ngài Tiến Hóa thì có một cái thầy Hằng Thật, là thầy trụ trì đó. Rồi xong rồi thầy có một cái người sư đệ là một ông thầy giáo tên là Dr. Martin Van Hoven, cũng ra tiến sĩ của trường U Wisconsin. Rồi ông dạy ở trường đại học ở ngoài, rồi cuối tuần ông tới ông giảng kinh Lục Tổ. Ngầu chưa? Người tại gia giảng kinh Lục Tổ Bảo Đàn. Giảng mấy năm trời chưa xong. Giỏi độ như vậy đó. Giảng cái kinh Lục Tổ Bảo Đàn mà giảng mấy năm chưa xong, 6-7 năm chưa xong. Cái chiều sâu dễ sợ như vậy đó. So, here's the thing.
At Berkeley Monastery, where Heng Shu Fa Sư is the manager, he has a lay person by the name of Dr. Martin Van Hoven. He used to be a monk. He used to be Heng Chao. And he returned to lay life. He came back and got a PhD from Wisconsin. And now he's he's a teaching professor at GTU in Berkeley. And he goes to the temple on the weekend and explains sutras. He's been explaining the 6 Patriarch Sutra for the last several years. He's nowhere near the end yet. That's the kind of depth he has. Okay, pretty impressive. You ask me about Chan, I say, I can give it to you in 1 minute. I'm not 6 years. Okay, so I'm impressed. Rồi, tại vì nói về cái giáo lý mà nói về cái thiền á, thì nói giảng về thiền tôi giảng 1 phút là xong rồi. Còn ông này cũng bỏ 6 năm ông giảng về một cái kinh về thiền. Trình độ dễ sợ. How about that? And of course, he has many followers, including Janice, our beloved Janice back there. She's a faithful listener. She tunes in every single Friday. Is it Friday night? Well, almost every Friday night, if Joseph allows her to, which is once in a blue moon. 法师说那个 Martin Van Hoven Dr. Martin Van Hoven. Yeah. 博士他就是在这个伯克莱，他是一位比丘，他以前法名是恒超 whatever. Excuse me. 然后他在这个伯克莱的那个，我不知道那个叫什么名字，伯克莱的禅寺啊，他们在每个礼拜六他都在那边讲法，他已经讲了这个6祖坛经讲了6年了。Okay. How about it? Yes. How about it? 各位nghĩ sao? 那你们觉得这样子如何呢？Con nghĩ sao? Người tại gia giảng cái kinh lục tổ 6 năm trời. Mà dạy hay hơn mấy người xuất gia nhiều. Nhưng đều nếu như mà họ có pháp hành thì sao? Tôi hỏi ngược lại cái vị, nếu trường hợp cái người này có pháp hành thì sao? Ok, bây giờ tôi hỏi nếu cái người tại gia có pháp hành thì sao? Nhiều khi pháp hành nó còn hơn người xuất gia nữa. Mình dự giới chưa được, họ dự giới hay hơn mình nữa. Sao? Thì như vậy trường hợp như vậy thì sao? Thì đó là cô nói gì cũng được, cô nói gì cũng không đúng nữa. Tại vì cái người xuất gia tu cả đời kiếp cũng chưa đủ tiêu chuẩn nữa, thành cũng kẹt nữa. Phật giáo mình kẹt. Tại nếu người xuất gia mà tu mà không đủ tiêu chuẩn, mà không giảng, mà không người tại gia không giảng thì bây giờ Phật pháp nó mất làm sao? Phải người tại gia phải giảng để chúng thôi không ai hiểu nữa thì sao? Còn hơn là để nó mất. The bhikshuni is speaking in circle. She's not, she's kind of funny. She only wants to speak about. She wants to speak about, not what I want to speak about.
So I'm finally figuring it out. You only want to speak to her about what she wants to talk about, not about what we want to know. Okay? And she insists on it. And she's willing to spend half an hour talking to you about it, what she wants to talk about. Okay. Here's my problem. Here's my point. My point is that if the lay people are knowledgeable about the sutras, and more so than the left home people, and assuming that the lay people even are virtuous, more virtuous than left home people, there's some cases, okay? Then what about it? What's wrong with it? 法师问说，如果说这个在家人他对佛经的知道的程度就是比出家人多，而且假设他比他们也更有道德的话，那怎么样呢？ Should they not be allowed to speak Dharma, or should we write them down as, that kind of thing? 那你们觉得他应该可以说法吗？ Mình phải bác người ta, mình nói cái người tại gia này là người ta giảng kinh là không có chính đáng, không có chuyện không có xứng đáng. Mình làm như vậy hả? What about it? Cô nghĩ sao? This dictionary has an idea, but she's waiting. She's polite. She does not want to monopolize our time, and so she's waiting to be asked. That's why I'm asking her. Thì vì cái mức độ của cái cư sĩ á mà giỏi về mà tu hành và giáo lý nó giỏi như người xuất gia có ít, cho nên sau này cái bộ kinh Di Đà Phật ra đời sẽ có bác sĩ Hoàng Thượng Lê Hoàng Thám mà như con nói nó sẽ dạy những tu sĩ cũng những về kinh điển, vì mặc dù là bác sĩ cũng có gia đình nhưng mà vì sống rất là đàng hoàng, rất là đạo đức và uyên thông Phật pháp trước với thầy và cũng san sẻ với thầy. Đó là con thực tế mà con chứng nhận được đó. Thì còn con trở lại về kinh Nguyên Thủy đi, trong năm Bồ Đề cái thời Đức Phật á, là có những người cư sĩ như quý vị vậy đó mà chứng được quả A La Hán, nhưng mà chưa thấy ai biết quả A La Hán. Vì Đức Phật nói cái người chứng quả A La Hán là họ phải ít cái việc gia duyên ở đời thì mới tiếp cận cái tối hậu của chân lý. Chính vì vậy mà nó có cái giới hạn khi mà phân tích cái quả chứng á, thì cái người này có kể rất là nhiều những câu chuyện những người cư sĩ tại gia, họ sống cuộc đời rất là đạo đức, họ kiếm ăn vừa đủ, và còn giống như hình như là cư sĩ bây giờ vậy đó, họ chỉ làm đồ uống gì đó và phải nói là họ không có tạo cái nghiệp ác nhiều, và khi họ tu gì họ mới theo đường lối Phật chỉ thì chứng quả thứ ba cái gì A La Hán trong chứng quả thứ ba. Và cũng bây giờ mình kiếm người tu sĩ bây giờ chắc là có những thời đã có những cư sĩ rất là thường pháp như vậy, nhưng cuộc sống còn rất là đạo đức. Còn quý vị cảm thấy là mình làm lỗi không? Trong lúc mình còn có bao nhiêu được chuyện kiếm ăn này đi mua sống vợ con, rồi mình cứ tiếp cận đến chân lý và mình thực hành cái thời gian mình hiểu giáo lý mình học hỏi lại là thiếu rồi.
tại thôi. Còn như mình nói quá khứ là nếu cái nhân của quá khứ thì khó mà nói lắm. Cho nên con không có care về cái là trong đời này là người đó mặc áo tu sĩ thôi. Rồi người này tự nhiên tu sao cái có những cái nó vượt bực. Thì mình nhân quả bao đời biết đâu người đó nhiều đời đã tu thiền căn và có cái sự nó trên được cái này. Trong bên cũng có nói như vậy thì con cũng rồi nhắc là phần như vậy để mà cái gì cũng She took a long-winded way to explain it, but her point is to say that it really doesn't matter whether it's left home or lay people. It's about you cannot tell. If you look further back, maybe in a prior life, a lay person may have been a left home person. So he probably was a left home person even a lot longer, a lot more lifetimes than, let's say, the current left home people. And therefore, the attainment is much higher than this current left home person. So you cannot tell from looking at appearance. You should not be attached to appearances. And it's a matter of being able to understand the sutra and explain it. And render an accurate explanation of the sutra. That's the main thing. Should not be attached to the label, to the mark. 他的重点就是说，我们不应该去看说他到底是出家人还是在家人。他说可能他前世他也是他现在是在家人，可能前世他是出家人，然后甚至他修的程度已经比现在的出家人高，所以说我们不应该要执着于说到底是出家人在家人，重点是他能不能够把佛经解释的对。So she also brought up in the Vimalakirti Sutra, 维摩经. The Vimalakirti is a lay person, but he was teaching the Buddha, the Arhats and the Bodhisattvas even. He was explaining, was telling them that their understanding of the Dharma is incorrect. So he has to correct their misunderstandings. 维摩。维摩，他说他还讲到《维摩经》里面说，维摩他是有教菩萨跟阿罗汉的。他说他甚至有教菩萨跟阿罗汉，然后他甚至还纠正他们的错误，这样子。Then the question I have then in the context of Vimalakirti, why isn't he? Did he explain sutras or not? Since he understands so much, did he explain sutras? Vì trong cái tại sư cô đem nêu ra cái ví dụ rất là hay là cái ngài Vimakật đó, là ngài cái hiểu biết của ngài về Phật pháp nó còn thâm sâu hơn là những ngài Bồ Tát nữa. Chắc chắn là thâm sâu hơn những vị A La Hán nữa. Sự lưng vừa Bồ Tát vừa A La Hán luôn. Thì tôi hỏi như vậy ngài Vimakật có giảng kinh là không giảng kinh? 法师就问他说：“那他到底有没有？他虽然了解很多，但是他有说佛经吗？解释佛经吗？” Did he ever sit here in the platform to explain sutras? 他有站在台上讲经说法吗？ Cái vị Vimakật đó, cái vị tài gia đó, mặc dù vị đó hiểu Phật pháp rất là rõ ràng, tại vì đó là vị hóa thân của Phật. Vị có bao giờ ngồi trên một cái giảng đường để mà giảng kinh cho đại chúng nghe không? Không bao giờ hết. As far as I know, he never did. 据我所知，他没有。Never did. How come? Tại sao như vậy? 为什么呢？ Tại sao? Cái hiểu biết của ngài á, là còn hơn với những người tu hành nữa, mà tại sao không giảng kinh? Chắc chắn hơn A La Hán, chắc chắn hơn Bồ Tát nữa. Mấy cái Bồ Tát tới là bị sờ lưng là chạy dài hết. Văn Thù Sư Lợi cũng giật cũng dội luôn nữa. Tại sao ông không giảng kinh? Thì Phật. Mà sao không giảng kinh? Ông giảng tôi tới nghe đó, chắc chắn tôi tới nghe đó. Mà tại sao ông giảng? Vì mình biết ông là Phật, chắc chắn mình tới mình nghe rồi đó. Mà tại sao ông giảng?
ông vẫn để cho những vị Bồ Tát, vẫn để những vị A La Hán giảng như thường, ông không giảng, đúng không? Trong cái thời đó ông biết á, cái ngày Xá Lợi Phất á, đang giảng kinh, không sao, chứ ông không nói là tôi giảng kinh, tới nghe tôi giảng kinh, ông nói là tới nghe ngài Xá Lợi Phất giảng kinh, tới nghe ngài Bồ Tát cái giảng kinh, chứ không nói là tới để tôi giảng kinh cho. Tại sao như vậy? So the question I have is that Vimalakirti is a transformation Buddha, so he knows about the Buddha Dharma probably better than anyone else. Okay? Certainly better than the Arhats, certainly better than the Bodhisattvas. And he never yet sat on a platform to explain sutras. How come? At the time, yeah, go ahead. 所以我的问题是，他是佛的化身，那他一定是了解这些佛经比任何人都懂。但是他从来都没有在台上讲经说法，为什么呢？ At the time, and I'm sure that at the time, Shariputra was explaining the sutras, and the other Bodhisattva was explaining the sutras. Vimalakirti would have said, "Go listen to Shariputra. Go listen to the Bodhisattvas." Okay. He never explained the sutras. How come? 我相信他会跟人家說去聽 What do you think? Quý vị nghĩ sao? Tại sao như vậy? Yes. Well, one thing is the Sangha is a job. And if he's not in the Sangha in that lifetime, it's not his job to do it. It's not. But isn't it more important not to be so attached to external forms, appearances? Because if you understand sutras, shouldn't you be explaining it so that you can propagate the understanding? Well, I don't know. How can you be so attached to appearances? If he was a Buddha, I mean, he would know better than me whether he should do it. He's a Buddha, and he didn't do it. How come? That's my question. Precisely my question. Translate, please. This is important. 他说是不是因为这不是他那一生的工作？那法师的意思说，但是难道不是说应该要宣扬佛法是最重要的？你们不应该执着于他到底是有没有出家？ Cái vấn đề như vậy là vị này là một cái vị Phật, ok? Thì nếu vị này hiểu được cái giáo lý Phật giáo rồi, tại sao vị này không ngồi giảng cái giáo lý để mà truyền bá cái giáo lý Phật giáo? Có gì hơn nữa đâu, có ai hiểu hơn nữa đâu mà sao không giảng? Nhất định không giảng, không giảng kinh. Hả? Tại sao như vậy? Ông không có giảng cái kinh này. Hoàn toàn không có giảng kinh. Không có như vậy. Không phải như vậy là cái ông Di Ma Cật đang chấp tướng hả? Ông Di Ma Cật đang chấp tướng là tôi là người tại gia, không có quyền giảng kinh nữa. Thấy không? Nó gầy lưng đập lưng ông rồi. Yes, thì sao? Không có chuyện đó. Người tại gia tự động ngã màng rồi, không cần Phật sợ cũng chịu thôi. Cô không hiểu. Di Ma Cật là ông dạy tại đã Bồ Tát, vừa thanh văn vừa Bồ Tát luôn. Ai cũng ông dạy hết, ông sờ lưng hết. Cái người duy nhất mà ông sờ lưng mà ngang cơ là ông Văn Thù Sư Lợi, chứ còn có Bồ Tát nào tới cũng chạy dài hết. Tại sao ông giảng kinh? Ông phải ông chấp tướng hả? Ông Phật mà còn chấp tướng quá trời. Tôi là người tại gia, tôi không giảng kinh được. Tại sao kỳ cục như thế này? Cái chi thể gì ở trong á? Con thấy ngài đã thể hiện cho một cái người cư sĩ tại gia đó,
thì người ta nói là không có thoát tục được. Thành ra Đức Phật để cho riêng đặc biệt cho mấy vị xuất gia giảng. Thành ra ngài mặc dầu ngài nói cái ngài cũng đâu có vợ con gì, nhưng mà nó là cái người cư sĩ. Okay, I'm losing my audience because only now left when people are interested in this thing. So I'm losing my lay people's interest. Mấy người tại gia bắt đầu mất rồi. Thành ra mình vắn tắt mà nói cho nó xong. Let me propose this. Okay? There's no need to be attached to marks. Okay? Mình không cần chấp tướng. Cái đó tôi đồng ý. Không cần chấp tướng. Tại gia, xuất gia đều có quyền giảng pháp. Both left home and lay people can explain sutras. Okay? That's what happened at Berkeley Monastery. Van Hoven has been explaining sutra for 6 years now. I stress 6 years to tell you has been going on for 6 years. Okay? Under the approval of Heng Shuo and as well as our teachers, Shen Hua. 法师说，我跟你们讲，就是说，我觉得，不需要执着于出家人跟在家人，所以就好像在伯克莱禅师 Dr. Van Hoven 已经讲经说法了6年，是恒实法师经过恒实法师及上人的同意。Thành vắn tắt mà nói là cái ông mà Dr. Van Hoven ở chùa Berkeley mà là dạy giảng pháp 16 năm trời, hơn 6 năm trời, mỗi kinh 6 năm trời nó chứng minh cái chiều sâu và chứng minh chuyện khác nữa. Để chứng minh cho thấy rằng là được giảng kinh với cái sự tán thán đồng ý của cái thầy Hằng Thật với ngài Tiến Hóa luôn nè. Okay, thành họ không có chấp tướng. Okay. But he was not explaining the sutras on his own. There's a small difference here. He's explaining the sutras under the auspices of Heng Shuo and Venerable Shen Hua, under their approval. Notice my choice of words. Their approval. 法师说但是他 You see the distinction? It's very delicate here. You have to be careful about that. Okay? Yes. 但是他并不是自己出来讲经说法，他是经过恒实法师还有宣化上人同意他可以出来讲经说法。In other words, Venerable Heng Shu and Venerable Shen Hua certifies that whatever Martin Van Hoven saying is accurate. 所以换句话说，就是恒实法师以及宣化上人同意，就是意思就是说可以证明说他讲的是对的。Up to a certain point, Janice. Because I told Janice and Danny a few times that Van Hoven was wrong in a few spots when they quoted him. I said he misunderstands that because Van Hoven doesn't get it yet. But in general, he gets it. 法師跟 Janice 跟 Danny 說到某種程度是對的。Thành tôi nói cái ông Van Hoven á là tôi nói cái vị biết cái gì tôi dùng chữ nó cẩn thận lắm. Ông Van Hoven, Dr. Van Hoven đó là giảng kinh ở chùa Berkeley á, với cái sự đồng ý của cái thầy Hằng Thật với ngài Tiến Hóa. Cứ nói cách khác, thầy Hằng Thật với ngài Tiến Hóa chứng minh rằng cái sự hiểu biết của cái ông Van Hoven này là chính đáng. Cái đó là cái nhiệm vụ người xuất gia. Okay? Cái người xuất gia, cái nhiệm vụ mình á, nếu như mình hiểu được Phật pháp mình giảng được. Còn nếu như mà mình không có cái cơ hội giảng thì mình có thể để người tại gia giảng. Nếu như cái người tại gia hiểu pháp, mình nghĩ người tại gia hiểu pháp có quyền giảng trong dưới cái trướng của người xuất gia. Chứ còn bởi vậy cái đó là cái tôi muốn phân biệt cho quý vị thấy. Ngày dưới má cực á, ok, không giảng cái pháp, cái kinh nào dưới trướng bất cứ người xuất gia nào hết. Tại sao vậy? Không ai đủ cái cơ, căn cơ để mà ngồi trên đầu ổng á. Thành ổng thèm giảng luôn á. Ai mà chứng minh cho ổng bây giờ? Anyway, and let me wrap it up because I know you lay people are getting impatient. This is of zero interest to you. I only point out to you that Vimalakirti never explained sutras because no one could certify that he's accurate enough. No one can certify him.
See, lay people explain sutras under the auspices of a monk or a left home person who certifies that the understanding is proper. Okay? That's the meaning of this. 法师说，基本上就是出在家人他要能够讲经说法，是要有这个出家人能够证明，保证他是讲的是对的。The most part, 大部分是很正确的。大部分是正确。Some part, like Van Holman, is wrong, flat out wrong. Okay, just make sure that Danny and Janice get it. 上是对的。In my opinion, Van Holman is wrong. But anyway, in general, he's right. In general, he understands the Six Patriarch Sutra. 但是大部分是他大部分都是对的。Thành tôi nhắc lại hai đứa học trò tôi, tại tôi nghe nó tin ông nó đều rồi nó lô nó đem cái trích ra cái lời giảng ông cái lục tổ bảo đàn ra, nó hỏi tôi nói cái ông giảng như vậy là ông hiểu cái kinh này, cái phần này ông hiểu lầm rồi. Thành tôi nói cái ông này phần lớn ông hiểu cái kinh này, có nhiều chỗ ông còn trật thì không sao hết đó. Nếu mà hiểu phần lớn mà giảng được như vậy rất là quý hóa. Okay. Any questions or comments? 有没有什么意见或问题 Yes. So if people ask us because we are around, they say, so what's the Earth Force Sutras about? Yes. And then we tell them about Earth. Right. And what? Is that considered we're like jumping so far? Yes. So we're not supposed to do that. Yes, you are. Yes, you are. But you should preface by saying, based on my understanding that I learned from this particular master. Then what you're doing is you're passing the buck up to the master's problem. Okay? Then you're safe. You see what I mean? You don't proclaim that you understand it on your own. See, it's a very clear distinction here. The lay people who explain sutra, there's nothing wrong with that. But that's the wrong thing about the Vietnam temple is that man is not explaining it under any left home person's auspices. And let me tell you, he's wrong. It's okay for me to speak like that because I'm him are so far away. Okay, I will never. The point I'm trying to make is that you lay people speak Dharma. You make sure that based on my understanding of I learned here, I learned there, based on what my Master Shinwa says. If you speak it in those terms, even though you understand it wrong, you're still safe. See what I mean? Because you're not trying to come across you really understand it yourself, because you don't yet. And by quoting a source, by quoting a reference like the intellectuals do, then you're being fair to the accuracy of the information. See, text is very important. This distinction is very important because you guys don't understand it yet. You cannot claim you understand it. It's not safe to claim you understand it. Okay? You cannot speak sutras yet. Such humor. 他的问题就是说，如果刚好有人就抓住他，问他说：“那地藏经这个是什么意思？”那他说：“那如果他解释了，是不是就代表他是因为他不是出家人，是代表他是在讲经说法？”那法师的意思就是说，基本上你可以解释，但是你可以说。据我了解，他是这样，所以只要你，然后比如说我是跟这个法师学的，那我的了解是这样子，只要你不要给人家的感觉是你是懂这个经文的话，其实是可以的。Cái câu hỏi là trường hợp như một người khác hỏi tôi, người tại gia hỏi, có người khác hỏi tôi là về cái kinh Địa Tạng là sao? Nếu mà tôi trả lời kinh Địa Tạng thì có làm đúng là sai? Tôi nói lúc mà trả lời như vậy thì nên bắt đầu mà nói là cái theo tôi hiểu
từ cái chỗ học ở cái chùa này, học ở cái ông thầy nọ hay là người cô kia, thì tôi hiểu như vậy. Thì mình trích dẫn từ cái gốc của mình học, cái hiểu biết mình từ đâu tới như vậy, thì mình làm nó đúng hơn. Còn tại vì thiệt sự cái người tại gia thường phần lớn người tại gia chưa đủ khả năng hiểu cái kinh điển. Thành khi mà trích dẫn một người xuất gia như vậy thì nó đúng hơn. Okay, any questions? Shall we move on? All right. 297. 297 页。Tấm sau. The triple jewel is one substance. Tam bảo là nhất thể. The triple jewel is a three, but actually is all different aspects of the self nature. 三宝其实是不同的自性。Tam bảo nhất thể, tam bảo là ba cái phương diện khác nhau của cái bản tính của mình. The Buddha jewel is magical enlightenment, the lĩnh tuệ thị sinh, the substance nature, and perfectly bright, illuminating everywhere. Buddha jewel 是佛宝吗？是灵觉体性，而且圆明照亮。Cái Phật bảo là cái linh giác tỷ tính, nó viên minh chiếu lão, có nghĩa là chiếu liễu hả? Đúng rồi, liễu như phải lão. I have a typo here. I don't think I have Vietnamese here. That's right. Yeah, no. Okay. Chiếu liễu là cái Phật bảo là cái giác ngộ mà nó bất khả tư nghị. Là cái thể tính, nó có cái khả năng nó chiếu tất cả mọi nơi với cái ánh sáng nữa. Okay. So the Buddha jewel is basically brightness from the enlightened nature. So this is the aspect of brightness from enlightenment. 就是从这个觉悟里面的那个亮。Nói cách khác là cái Phật bảo là cái ánh sáng của cái giác ngộ. Whereas the Dharma jewel is replete with numberless. 这个法宝是性具恒沙 and extol nature, merit and virtue. 即称性功德。Còn cái pháp bảo là tính túc hằng sa và nó xưng tính công đức, có nghĩa là meaning có nghĩa là cái pháp bảo là nó vô tận, và công đức, nhất là cái công đức nó vô tận. So it means that the Dharma jewel is infinite. As in particular, its merit and virtues is infinite. 所以这个法宝它是功德是无量的。And finally, the Sangha jewel is about the principles and wisdom. It's about the fact that principle and wisdom are not two. And they're united and harmonious, and they're not in contradiction. 三宝就是是关于理智不二及和合无为。Còn cái tăng bảo
là cái lý trí nó bất nhị và là cái lý trí nó bất nhị và nó hòa hợp vô vi. Okay. Why is that? Tại sao như vậy? 为什么呢？ It shows it indicates very clearly here that there is the principles and there is the wisdom that you certify to from the principles. Nói cách khác, cái tăng bảo nó có hai cái phần, hai khía cạnh. Thứ nhất là có cái lý, cái thứ nhì là có cái sự chứng ngộ cho những cái lý đó. Okay. Có nghĩa là phải hiểu cái lý rồi mới được xác nhận là được giác ngộ, chứng ngộ được cái lý rồi đó. Gọi là tăng bảo. Oh, no Vietnamese. Ý phương biện là 有理 ，OK， 有真理。另外有一个方面是你需要证这个真理啊。如果你有两个方面，那就是圣宝。It's principles. I mean the theory behind it, and you actually certify that the fact you accomplish those principles, you cultivate those principles to completion. Okay, that's the Sangha jewel. Okay, and it is one substance because basically it refers to the triple jewel of the self-nature of one mark, not separate and yet separate, two but not two. 它叫一体呢，就是意思是说，这个三宝的这个性相一如，不分而分，二而不二。Nhất thể là sao? Nhất thể là nói về cái tam bảo là tính tướng nhất như, bất phân là nhi phân, nhì nhi bất nhị. Nói cái khác là cái tam bảo là một cái thể tánh thôi, một cái thể tánh có một cái tướng thôi, tướng mà nó không có phân biệt, mà mặc dù không phân biệt mà thiệt ra phân biệt, hoặc phân biệt mà thiệt ra không phân biệt, hai mà thiệt ra không phải là hai. Ok, vậy nghĩa gì sư cô? Vậy hiểu chưa? Bây giờ tham cứu hiểu chưa? Vậy hiểu chưa? Nghĩ ra xong chưa? Dạ không, thành ra bây giờ con diễn tả ra để mà thầy minh chứng cái phần đó. Con nghĩ là Đức Phật nói phải cái gì mình học về tướng thì nó một hai hai, còn này Phật nói không một mà cũng không hai, bình đẳng giống như hư không, thì con nghĩ là bình đẳng là nó phải có hai cái nó mới bằng giống nhau, mà hư không thì có một, đâu mà chắc làm hai được. Nên con mới nghĩ lại và con nói vậy là tướng tánh nó không có lìa, muốn thấy được cái thể đó là phải thấy qua cái tướng thì mình mới thấy được cái thể đó. Ví dụ như con nói bây giờ nói về điện, con đâu có thấy cái bình điện, con đâu có thấy điện được, thành ra con phải nhìn nó điện, con biết là có tivi chạy được, bóng đèn hay gì đó thì con biết là có thể điện trong đó, để con hiểu vào. Cái cảnh mà ở trong cái đại bát nhã mà khi mà sư tử thống của Pháp hỏi Đức Phật đó thì con nghĩ là thầy chắc minh chứng thì giải thích được rõ. Tôi không có khả năng minh chứng đó. Sư cô nghĩ sao? Cô nữa. Thầy con có những cái này, đợt trước con đọc một câu kinh con vậy đâu, nhưng mà
Người nào nghiên cứu kinh Phật này cũng vào cái giai đoạn này hết. mình cứ hút đầu vào tường rồi. Sao cái nói này nói sao? Mà cái bất nhị bất phân nghĩa là sao? Cái đó nghĩa là sao? Một là một, một là hai, hai là một gì cũng là bình đẳng như hư không. Okay, the one substance is basically the reason I leave it here is because I want you to be exposed to the concept. There's no need to try to understand. If at our level you try to understand, you can't. So, but it doesn't mean you should not be exposed to it. It's so important about the sometimes you have to listen to it eventually. You plant the seeds for understanding in the future. That's all you can do right now. Okay. Yeah, go ahead. 法师的意思是说，这个一体的这个概念，只是想要让你们，只是放在这里，让你们知道有聽到這樣子，並不是要你們現在就知道，我們現在的程度還沒有辦法了解。Thành ra nhiều khi mình giảng kinh đó, nhiều khi có những cái phần mình không hiểu được. Điều không có nghĩa mình không có nên giảng, mình vẫn giảng như thường. Tại mình giảng để mình trồng cái nhân để trong tương lai mình có thể hiểu được. Okay? So let me explain it to you right now. What it really means in plain terms. Giảng cái gì nghe. Cái cách nhìn của tôi nó rất giản dị. And I only give you my limited understanding. Okay? One substance. Okay? Thứ nhất, một nhất thể. Ý thị. Chứ sao mà? Only one. Nothing else. Nhất thể có nghĩa là không có gì khác hết, có một cái thôi. Is it clear? Only one. It's not three. It's not four. It's only one. There's something there. One thing there only. Is it clear? See, people make too much out of this. One substance only means there's only one thing right there. That thing is called what? Everything. Isn't it beautiful? See, the Buddha Dharma can be very simple. You cut through the chase. Nhất thể có nghĩa là gì? Một cái là gì? Không một cái thì một cái gì? Một cái đó nó tất cả. Mà quý vị có thể nghĩ tới nó ở trong đó. Gọi là một thể. Bởi vì gọi là một được. Cái một đó nó có hết tất cả. Mới gọi là một. Như trùng hết. Một. Tầm 7. Sao một không có được? Tầm 7. Nó có một, nó có hai, nó cũng có một, cũng không có hai nữa luôn nữa. Tất cả hết tất cả. Nó có mà cũng không có trong đó nữa luôn nữa. Hiểu chưa? Nó vừa có vừa không có luôn nữa. Okay. Thành trong cái một thể đó nó có hết tất cả. Và cái gì mình không nghĩ tới nó cũng có luôn nữa. Mình không hiểu tới nó cũng có luôn nữa. Ok, nó có hết tất cả. Mình thành đó mình hiểu có một góc này thôi nè. Cái phần mình không hiểu đó nó có luôn nữa. Ok, giảng gì một thể chỗ đó. Ok, so that's one substance right there. It has everything you understand and everything you don't understand. Okay, everything is included in there. That's why it's all. It's all there. Is anything you can ever think of or you cannot even think of, it's there. So that's called one.
Is it clear? You cannot say it doesn't exist because there's one thing there. It is one. You cannot claim it's zero. But that one thing here is everything. That's one substance. That's the concept behind one substance. Cái một thể, cái ý nghĩa của một thể đó, mình không thể nào nói nó là không. Tại nếu nó là không á, là có một cái rồi. Có một cái tên là không rồi. Nó có trong đó. Ok? Mà nói nhất thể không phải là tôi tôi không cần biết cái triết lý Nhây Phương của cô nói. Cái triết lý về Tây Phương cô nó còn trong cái phạm vi của cái hữu. Tôi nói cái nhất thể này nó vừa hữu, nó vô hữu, nó vừa vô vi, nó vô vi nữa, hữu vi với vô vi đều có hết. Nó gọi là nhất thể. Ok? Hoặc nó gọi nó cái tên khác gọi là nhất như. Another name for it is one mark, which is markless. Cái gọi là nhất như nữa, gọi là một cái như, tức là một cái tướng. Một cái tướng. Trong cái tướng đó nó không có tướng. Nó vừa có tướng mà nó không có tướng nữa. Nó có hết tất cả. So within the mark, it contains no mark as well. That's why it's also called one mark, or one substance. Translate. 法师说他对这个一体简单的解释来说，就是所有的东西都是一体的。 So far so good. There's something there. Only one substance, one mark. That's why it says not separate but separate. 所有的东西都是另外一个词就是一项吗？就是是有相跟无相也都是一体的。Cái phần ly kỳ chỗ này, nói là bất phân nhưng đều có cái phân ở trong á, thấy không? Tức có nghĩa rằng á, cái óc phân biệt của quý vị á, ok, nó không cần thiết. Thành trong cái này nó có luôn cái mà quý vị không, cái gì mà quý vị mà chê quý vị đó, nó có trong đó, mà có cả quý vị không cần có đó, nó có đó luôn nữa. Không cần phân biệt, không có phân biệt. Tức là ta cho mình thấy rằng á, mình không hiểu được tại cái óc mình còn phân biệt. Cái khéo léo của Phật dạy chỗ này là vậy. Cái Phật này dạy chỗ này đó, cái nhất thể đó nó có hết tất cả. Mà chính vì cái óc mình muốn phân biệt, mình thấy cái gì đó, mình thấy nó không được. Hay gì đó, cái dạy nó kín dễ sợ lắm. This is the beauty of the teaching right here, folks. You may follow me on this. I'm saying that the one substance, one mark here. Okay, when I tell you about the one substance, one mark, you naturally want to understand what it is. You want to distinguish it, right? So that's why it says separate but not separate. Not separate but yet separate. It basically means that because if you try to separate it, you can't. You cannot possibly get to it because your mind is full of discrimination. Two but not two. 法师的意思就是说 No discrimination. 那个所有的东西都是一体的，所以当法师在跟你们我在跟你们说是一体的时候，你们自然而然的会想要去了解那个一体是什么，但是事实上它是所谓分而不分，就是你没有办法把它分出来去了解说它是一个独立的东西。Finally, two but not two. What's the concept behind it? Cuối cùng, nhi bất nhị, nghĩa là sao? 二而不二。This is for the more advanced people. Cái này là trường hợp cái trình độ người nó cao hơn một tí. Okay, remember this separate, not separate, separate here is for low level people. Cái phần mà bất phân nhi phân này là cho trình độ phàm phu như chúng mình. Còn trình độ còn thấp. Còn trình độ người ta cao hơn một tí thì Phật giảng tiếp, người ta giảng tiếp là nhi bất nhị. Có ngày đang vào cái phạm vi của hữu
Diệu hữu với chân không. Tại vì chỉ cái người mà chưa thấy được chân không với diệu hữu, người ta thấy được cái không, người ta thấy được cái hữu, người ta chưa thấy được hai cái một lúc. Tại vì do người ta thấy rằng là hai, nhưng thì thiệt ra không phải là hai. Trình độ cao hơn phải thấy như vậy. Nhắc cái trình độ người ta cao hơn phải thấy, phải hiểu là hai, mà thiệt ra không phải là hai. Đừng làm tôi khùng. Tôi hiểu chừng đó thôi, chứ mà hiểu hai đừng để một vào là tôi điên với cô. So you see, the beauty is right here. The beauty of teaching right here is that first of all, the separate, not separate and separate here is for the low level people like us who are discriminating. Okay, we're trying to segregate, distinguish. And if you go like that, you cannot see this one substance. Furthermore, the two but not two here, okay, is addressed to the people who have a little bit higher level of wisdom. They can see the existence and they see the emptiness. For example, people who are in the formless realm, they can see the emptiness. Chẳng hạn như trường hợp cao, trình độ người ta cao hơn, nhà như cái nhóm mà tụi nó vào vô sắc giới, nó thấy được cái không. Ok, nó vừa thấy không, một bên thấy không, mà một đứa nó ngồi nó thiền định, nó thấy được cái hữu luôn nữa. Thành ra cái nhóm đó phải giảng cho nó biết không, nó hai, thiệt ra không phải là hai. Thành cái lời Phật dạy là bao gồm hết tất cả cái căn cơ mỗi người. So what happens is that when you go to the formless realm, then you're able to see emptiness or you see existence, and you get stuck on the two. You distinguish, you separate. So the Buddha says, for you who are able to see the two, distinguish the emptiness and the existence, they're not two. This is one. Okay? So the Buddha's teaching is all-encompassing. He embraces people with different roots, different level of understanding. 法师就说，所以在这里分而不分呢，是给比较就是比较低一点的了解的人，他们让他们不要去分辨说，就是他们还会有分别心，他们还会分辨事情，所以就是告诉他们说，其实是都是一体的。The formless realm is 无色界。是无色界是。They can see emptiness. Oh, I'm talking about separate but not separate. Okay. Right. Later on, yeah. Sorry, I'm impatient. I'm getting impatient. 所以但再来，接下来二而不二是给，就是比如说在无色界的程度里面的人，他们也可以看到空 existence and immanence 还是有跟无，所以其实意思也是告诉他们说，两个其实是一样的，也是没有办，也是不是分开的。对。So that's why the advanced practitioner routine, they stuck with the emptiness or they stuck with the existence. Okay? And the Buddha says, they're actually not separate. So he's saying, okay, eventually you see that they're one and the same. 所以更进一层的修行的人，他们会变成说被这个有跟无会阻碍他们继续前进。那佛就是告诉他们说，其实他们是一样的。Thành ra Đức Phật rất từ bi, Ngài biết rằng những cái gì mà có trình độ cao một tí, người ta thấy được cái không hoặc ta thấy được cái hữu, thì Phật mới nhắc khéo rằng là cái không cái hữu này bây giờ thấy nó đúng, thiệt ra nó hai, bây giờ quý vị thấy là hai, từ từ sẽ thấy nó không phải là hai đâu, nó chỉ là một thôi. Yes, sư Trình, phải có trình độ cô chưa tới cái đó. Yeah.什么时候？就是说，一个是菩提来讲。对对对，我知道。佛陀来讲。对对。那菩提的时候是水。对。那佛陀的时候是冰。对。那有时候，那如果变
所以也可以理解成病。对。这样子的性质是不是一样的？ No, you get confused. No, I would not do that way. We'll go ahead, translate into English. No, no. Ruching has nothing to do with 病水菩提跟糊涂，没有，因为没有什么关系。这里是说你要到无色界的境界，你会可以体会到那个空或者那个有啊。你空是什么？空是你看到什么都是没有的，是空的。你到无色界的时候，你会体会到这个境界。OK， 还有另外一个方面那时候你也许你会体会到，你会看到是什么都是真有的，好像这个是真的，不是空的，这个真有的。Okay? So and what happened at that time? This is so real. That's why it's called existence. It cannot possibly be empty. This is for real. Okay? You can feel it. Okay? And that's where the Buddha says, what you're seeing is correct. Only at that point in time. Eventually you will outgrow it. Okay? Can translate it for her. So it's not the Puti and the Hutu, it's not have nothing to do with that. 对，法师说跟那个佛陀跟菩提那个概念是没有关系的，是在讲说就是你走到那个境界的时候，你会觉得有些东西是真实。当你觉得它是看到有的时候，它是真实的。那佛只是说，对，没错，你看到的是真实的，在那个当下是真实的。但是它也是空的，它是一样的意思，正反两面是一样的意思。Okay, any questions? Yeah. She has two questions. First question she has is maybe two but not two. Is maybe refers to that living beings are repeat with the Buddha nature. They're not separate from the Buddha. Okay. 他说他有两个问题，第一个问题就是说二而不二的意思，可能是这个众生他们跟佛其实是没有办法分开的。And I'm saying that possibly, but it's not the purpose here. It's not to explain that the Buddha nature in living beings. It has more to do with the level of the 法师说这跟那个说有可能是这样解释，但是他主要的目的是比较要解释给不同层次的人修行而听的。So I have to reset this thing. Okay, never mind. Thành cái nó có một cái nhị bất phân nhị bất nhị, cái đó là nó có trong cái ý nghĩa này, như theo tôi nhìn nó là tôi nhìn tên về phương diện tôi trình bày nó thì phương diện tu hành chứ không phải vấn đề cái Phật tánh. Okay. Có thể giảng nghĩa được như vậy. Để giảng nghĩa như vậy nó cũng chả có lợi hết. Không phải cái chỗ này không phải chỗ để giảng nghĩa cái chuyện đó.
And the second question she has is about since we're coming up with the Chanchi, can I explain, or the Fochi, can I explain about the Buddha's the Dharma door of the Hoa Tổ, who's reciting the Buddha's name? 然后第二个问题是，就是请问法师可不可以在佛七的时候解释那个华佗的法门，华头的法门 Okay. She says, her opinion, it's a cultivation. It's not about explaining the Dharma. It's about doing and to get to the point. And she tried to explain how to do it. She does not know how to explain it because she does not know how to do it. Therefore, but the point here is that she needs the question is she needs instructions how to do the Hoa Tổ, who's mindful of the Buddha's name, and unless this is a dangerous question because unless you understand how to cultivate it, you don't want to answer it. 法师说，这是一个很危险的问题。It's very dangerous because in when you speak Dharma, you better you talk about something, you better know what you're talking about. And the question is very dangerous. He says, I want to know about this Dharma door. So in other words, say, do you know? I said, let me think about it. Let me check my books first. Để tuần sau tôi trả lời được không? Tôi về tôi coi sách lại nữa. Tôi về nghiên cứu lại cái tham đầu là sao nữa. Tại vì cái câu hỏi nó nguy hiểm lắm. Câu hỏi về cái pháp môn á, câu hỏi không phải là câu hỏi về cái bài giảng, mà hỏi về pháp môn. Muốn biết về pháp môn, tại sắp muốn luyện cái pháp môn tên là tham thọ đầu, tên là người niệm Phật là ai. Thì câu hỏi này là hỏi về cái pháp môn nó ra sao. Thì cái người giảng với tôi ngại lắm, hỏi mấy câu tôi sợ lắm, tại vì tôi phải ngồi suy nghĩ. Tại nếu mình trả lời mình biết mình mới dám trả lời, mình không biết mà trả lời bậy mình đọa địa ngục. Tại bây giờ mình xin phép cô để mình về tuần sau hay là tháng sau mình trả lời cho cô nghiên cứu một tháng đã. So I'm asking her to give me a week, a month, maybe a month, a year of research before I answer her. 法师说，thấy thầy trả lời cũng quỷ quái dễ sợ, thầy không biết hả? Không có rồi, thầy biết nhưng đều cho thầy 1 năm nữa thầy mới biết được. If you're lucky. 他说他的问题其实就是变相的在问法师说他知不知道这个法门，所以法师说他要花一点时间做研究再来回答他。So you see, that's how devious my answer is. Instead of saying I know, I don't know, I simply say, let me give me a week or a month, maybe a year. Let me do some research, and I'll give you an answer later. 法师说，这就是我技巧性的回答。I'm trying to teach you. You have to be careful, okay? If you don't know, you say you don't know. And if you don't want to say you don't know, you better find a better way, like the way I just used. Give me a year. Rồi tôi dạy cô cái pháp là không trả lời đó. Mình trả lời mình biết mình mới dám trả lời. Mình không biết hoặc là mình nói mình không biết, mà mình nói không biết mất mặt á, ok? Thì mình nói là mình hoãn binh, mình nói 1 năm để 5 sau tôi nghiên cứu đã, rồi xong tôi trả lời sau. 这就是告诉你说，你们如果真的不知道的话，你们可以用这个方法来回答这个问题。
I will explain it during this chanchi. If she asks for it, I will do research 1 week and I will answer it during the 2 weeks. I will answer during the chanchi. 法师说他 Because I know they're spreading a rumor now. The master doesn't know, and therefore he doesn't want to teach us. It's not he normally does he not know? He does not want to teach us. That's what they're spreading a rumor right now. The master is keeping his secrets. He's not teaching anymore. 法师说，他说他在禅期的时候，如果会问的话，他说他会做1个礼拜的那个研究。如果在禅期再問的話，他會再講。Thành ra tôi theo cái lời đề nghị của sư cô mới tới này, tôi mới nói là tại vì bắt đầu người ta đồn nói là thầy mình nói không biết, thầy chỉ bao chích chòe thôi, phần khác này có thể thầy biết nhưng đều thầy giấu nghề, thầy không dạy nữa. Thành ra mình mới hoãn binh, mình nói thôi kệ để tôi nghiên cứu 2 tuần nữa, lúc mà thiền thất tôi sẽ, nếu mà tôi hiểu kịp tôi sẽ giảng cho. Okay, so I'm combining, taking everyone's input into consideration. That's my answer. In 2 weeks' time, maybe I explain it to you. Thiền thất tôi có thể tôi hứng thì tôi giảng. Okay? Bây giờ không phải lúc mà giảng cái pháp môn đó. Yes. Yeah, that's a different story. I can explain to you, but you don't have the blessing, you cannot get it. 他问说，就算法師解釋的話，我們有沒有那個福報可以了解？ But it's not about understanding. It's about they seeking the instructions. They're trying to learn more Dharma doors. So they're going for the numbers. Whether they understand or not is irrelevant to them. That's how I used to be as well. I want to learn a lot of Dharma doors. And I know one more. 法師說，但是在這裡是因為他們想要學更多的法門。Cái hỏi học trò tôi nó hỏi là giảng là một chuyện, còn hiểu là chuyện khác. Nó đương nhiên rồi. Không có đủ căn cơ, không có đủ phước thì giảng cũng vậy, cũng hiểu không nổi đâu. Nhưng đều giảng là giảng, đâu có gì đâu, gì đâu phải giấu. Chị vẫn chưa hiểu cái ý của cô kia hiểu mà hỏi mà hai vị chưa hiểu. Câu hỏi người ta làm sao tôi tu pháp môn này, phải không Phật tử? Chỉ tôi cách tu pháp môn này. Thầy mới hoãn binh, thầy nói thầy không biết nữa. 2 tuần nữa thầy nghiên cứu đã. Thầy về nghiên cứu 2 tuần pháp môn thì sao tu đã. Chứ đâu có hỏi là giảng nghĩa pháp môn đâu. Hỏi rõ ràng lắm. Đừng nói tôi tham thoại đầu, nói tôi làm sao tu tham thoại đầu. Nó hỏi ác lắm chứ đâu quý vị nghe không hiểu nó thôi, trình độ nó dữ lắm. Nghe qua thường đó, câu hỏi nó rất là ác ôn côn đồ về còng. Hỏi là làm sao tôi tu. Nghe rõ, làm sao tôi tu. Chứ đâu có tu thèm biết là niệm Phật là ai, đâu thèm biết làm sao tôi tu pháp môn này. Thầy sợ, thầy mới nói thầy nhắm đụng cái này. Thầy giấu nghề.
Phật tử chắc chắn biết là thầy giấu nghề, nhất định thầy giấu nghề. Thầy giấu đương nhiên. Có phải giấu với em. Giờ có mà lộ ra nó không cấp sao? Yeah. Cũng gì? Con chưa nên tu pháp môn này. So I explained to her, I said, the two bhikshunis in front, they're trying to help out. I say, no, you don't get the point. The point of her question is that does not know about who's reciting the Buddha's name. He says the question is very precise. And what she means is that, teach me how to cultivate this Dharma door. Okay? She's not asking about the nature's Dharma door, what it's about. He says, teach me how to do it. That's why I backed out and said, no, I don't know how to do it. So let me do some research first. You have to be careful. Some of the different levels. That's why the questions have a different levels of answers. 法师说，他们问这个问题的后面的这个想法是，不是说他们只是想要了解这个法门是什么，他们的意思是说，你们请法师可不可以教他们、传授他们怎么修行这个法门 ？Okay, very good. See, that's the danger. You see, it's not about the definition. It's about how to do it. That means that, do you know how to do it? You see the danger of the question? 所以变相的意思就是问法师说，那意思就是想要知道说法师会不会修这个法门 ？That's right. Do you know? 你知道吗？你知不知道？ Say, and most monks look at, oh, no problem. It's about reciting Buddha's name. Say, no, you don't know that. You don't know. If you talk like that, you don't know. Okay. So the question then, Lan asked him back and said, Master, please teach us this Dharma door. Okay. My answer, how to do this Dharma door. So she chimes in the same as Phật tử. They're the same gang together, by the way. So 法师说他在后面就是等于是帮这个扶持法師問同樣的問題。Tụi nó đồng lõa. Người trước hỏi được, người sau nó không, thầy dạy giùm chúng con cái này tu đi. Ác ôn cô nội gì cộng mà. So what did Master say? The Master answers that, no, you don't want to cultivate this Dharma door yet. 所以法師的回答就是你們還 I'm having fun. Yeah. 法師的意思就是他的回答就是那你還不想要學你應該還不想要學這個法門 Not yet. 還沒到時候 Yeah, 還沒到時候 Wait a little bit. Yes, 陸慶。老師，我在那個仙公上人的書裡邊，他說這個話頭啊，念佛是誰？念佛是誰？他說一天講不到，2天講不到，10年講不到，1萬年也講不到。他說等到你問，就用自己來壓倒那個我們的。對。那麼他說，如果真的到那山窮水盡的時候呢？對，是對。可是怎麼做？怎麼到這個怎麼到這個境界？其實還沒有到這個境界，要很久。很難。那麼老師怎麼可以到那個境界？Is that you, Amy? So this, they're all in it together. I mean, these, you can't believe how in cahoots they are. Nó đồng lõa với nhau hết. Bây giờ cái bà Tàu, bà hỏi vào, bà chọc vào, bà thọt vào tôi. Bây giờ bà thọt tôi. Bà nói là bà trích Ngài Tiên Hóa. Ngài Tiên Hóa là lúc mà Ngài Tiên Hóa là bà đọc sách, bà là mọt sách, bà đọc Ngài Tiên Hóa dễ sợ.
Anh đi hoa ngày giảng cái hoa tấu cái tham thọ đầu nó như vậy, là làm như vậy, nó tới cái trình độ mà nó như vậy, thì tôi nói đó đúng, cái nó hoàn toàn đúng. Thì cái vấn đề là vấn đề là cái đó nó không có sai, điều cái nó không phải dễ làm, không phải dễ làm đâu, là làm cả đời chưa xong, mà làm cả 100 đời chưa xong nữa, không có dễ đâu. Thành ra bà nói vậy thì đúng rồi, cái đó không phải dễ. Thế nó mà hỏi tiếp vậy chứ, thỉnh thầy chỉ cho con là sao tới cái cảnh giới đó. Thế nó vừa phải thôi, hai cái đứa Việt Nam nó đồng lõa với nhau, thêm đứa Tàu nhảy vào nữa, tụi bay cùng một nhóm với nhau hết, cùng một phe với nhau hết. Alright, let's move on. Maybe we can talk about it a little bit in Indriyanachanti, because actually it's not a bad idea to try it a little bit to see how difficult it is. Thành ra cái thất này mình có thể mình làm tham đầu một tí để coi cho quý vị thấy nó khó, dễ sợ lắm. That's why I don't teach it, because it's too difficult. Tại cái pháp môn nó khó quá đi, quá khó đi, nó dễ lạc dễ sợ. Ngồi đó là lạc, phần lớn người ta tu đều lạc, hay tại vì nó khó quá đi. Cái người nào mà nhảy vào tham thờ đầu đều lọt đài hết, đều trật đường hết. Hiếm lắm mới gặp được một người mà làm nổi. Thành ra cái pháp môn nó khó dạy quá này. Mình dạy là làm cái gì vọng tưởng, cái gì tưởng đấy nên làm được. Thành cứ ngồi đó làm xong cuối cùng 3 năm sau, 10 năm sau làm cũng không được. Thành ra tùy căn cơ mỗi người mà có căn cơ thì dạy, người không căn cơ thầy nói cho con đợi tí đã. Chưa đủ sức, chưa đủ phước nữa. Lo trồng phước thêm cái đã, khoan tu pháp môn đó, hiểu không? Ý nghĩa là như vậy đó. Chứ muốn nói thầy giáo nghề cũng được, không sao hết. Nhưng điều cái vấn đề là quý vị chưa đủ căn cơ, tu không nổi đâu. Để muốn tôi chỉ cho mà tu, không sao hết. Để tôi chỉ cho coi nó khó dễ sợ lắm. Một tuần không đi tới đâu đâu, nó thẳng trước. Em cũng muốn thử 1 tuần, 2 tuần nó cũng chừng đó thôi, 2 tháng cũng chừng đó thôi, nó trước luôn. So because there's so much interest from this gang of Vietnamese and Chinese together, my hands are forced. So I said that it's very difficult Dharma door. Even if I explain it to you and you do it, you're going to spend a week or 3 months or 3 years doing it, and you still don't get anywhere. You don't even know. You're getting nowhere. Because it's very difficult Dharma door to practice, and people can spend a lot of years on it and they still don't get anywhere. Okay? And they can easily get lost, and they have no clues. Okay? This is reserved for the people who are extremely have high potential. Okay? So that's why I don't teach it yet, and that's why I am not teaching it, because I see that the time is not ripe yet. You're not there yet. For you to practice it would be not as productive if you were to practice another Dharma door. Okay? This is the difference. I can teach it to you, and you can walk away being so proud, saying, "Oh, I learned about this Chan Dharma door, this potent Dharma door. Now I know how to do it." You spend the next 20 years practicing it, you still get nowhere. I don't want to do that to you. That's why I'm not teaching it. 法师说，这是因为它是一个很困难的一个法门，所以法师说，就是他看我们觉得我们的程度还没有到那边，那他不想要说。他说他可以教我们，但是教我们一点点，然后我们可以花很多的时间都没有办法看到一些成绩，然后可能会nói thành thật nha quý vị biết á, lý do mà tôi không dạy nó là tại vì cái người mà tu pháp môn tham thờ đầu này căn cơ phải rất là cao mới đủ sức tu. Mà dạy cái vị pháp môn này rồi á, cái vị cái học xong rồi cái ra hô hào nó là tôi biết pháp môn tham thờ đầu rồi, tu 20 năm nữa cũng không đi tới đâu hết, 20 kiếp nữa không đi tới đâu hết, căn cơ chưa đủ.
ta không dạy như vậy đó, chứ không phải là nó vô ích. Tại muốn phí thì giờ quý vị. Bây giờ mà tu pháp môn khác á, nó hợp với cái căn cơ mình hơn. Lý do vì vậy. Okay. Nói thiệt quý vị, ngày hôm nay trong cái pháp hội này có một người có căn cơ tu pháp môn thôi, quý vị không ai có đủ sức mà tu nó nổi. I will tell you, in this Dharma assembly today, only one person has the potential to do it. None of you has the potential. Only one. That's why I'm not teaching it. Nhi lực trình độ thấp quá. Nhi lực là quá thấp đi, không thể nào nói đụng cái tham thọ đầu được. Tầm 7, ông ấy dạy tầm 7. Tham thọ đầu không phải như ông dạy đâu, tham thọ đầu hoàn toàn nó khác. Dạy tầm 7. Căn cơ ở chừng đó mình đi dạy tham thọ đầu vừa phải thôi. Tầm 7. Đi bịp dân chúng thôi như vậy. Phải hiểu mới dạy, không hiểu dạy làm cái gì? Hại người ta. Mình không biết thì mình nói mình không biết. Mình dạy người ta tưởng là mình biết, mình dạy người ta tin, người ta theo, ta tu 10 năm, 20 năm nữa nó rồi tôi là học trò ổng là thầy tham thọ đầu. Tu 20 năm rồi cũng không đi tới đâu hết. Không phải hại người ta hả? Thầy gì kỳ dữ vậy. Tôi nói thẳng, ông nó không biết gì về tham thọ đầu, nó thẳng như tôi. Không biết gì hết á, trình độ thấp quá đi. Trình độ tôi ngay học trò tôi nó cái người đó mà tôi chưa thèm dạy tham thọ đầu, huống gì mà nó còn hơn Duy Lực, còn cao hơn Duy Lực nữa, mà tôi chưa thèm dạy ông nữa, huống gì mà Duy Lực đi dạy tham thọ đầu vừa phải thôi. Tầm 7 đọc sách rồi xong ngồi nó suy nghĩ cái sách đó ý nghĩa như vậy, xong ngồi chế ra, chứ làm sao mà hiểu nổi. Anyway thôi, tôi muốn nói chuyện này, nói nó đụng chạm người ta nè, tôi mang tiếng đủ rồi. Kệ mình nói mình không cóc, ngồi dí cái miệng đã dí, mình nói tầm 7 không ai tin mình không sao hết. Yes. Sao? Sao? Pháp môn nó không phân biệt về tại gia với tu sĩ, nó phân cái ăn thôi cái căn cơ mỗi người đó. Cái pháp môn nó phải thích hợp với căn cơ một người. Cái người mà có những người mà cái quan niệm người ta đi học pháp môn không, đối với tôi nó chả có ý nghĩa gì hết đó. Tại vì cái pháp môn nó phải hợp cái người mình thôi, chứ mình học pháp môn làm cái gì? Nó vô ích. Học pháp môn như đọc cuốn sách vậy đó, đọc thêm cuốn sách đó mình không hiểu nó cũng chừng đó thôi, thêm được chữ nó cũng chừng đó thôi. Lúc mình tu, mình kiếm pháp môn nó hợp cho cái căn cơ mình á, thì mình tiến bộ được. Ok? Tham thọ đồ làm cái gì? Chẳng tham đứng sau đó mình ngồi mình lạy Phật á, lạy một vạn vị Phật đó mà cái nó có cái nó giúp mình tiến bộ. Còn ngồi ở tham thọ đầu mình cứ kẹt cái tham thọ đầu hoài không đi tới đâu hết á. Mình cứ tưởng mình tiến bộ. Cái nguy hiểm ở chỗ đó đó. Không biết được, mình không thấy được cái đó, mình không thấy được, không thầy mới thấy được. Thế có sao không có phân biệt, cô nói tầm bậy. Thôi Phật có tông đầy hết mà Phật không có gọi tên nó thôi chứ. Sau này mình phải gọi tên nó, tại vì mình không biết đường mình mò mới gọi cái tông này tông nọ, chứ hồi đó Phật là toàn là một vạn 1 triệu tông luôn. Tại mỗi lần Phật nhìn cô nè, cái này là tông Như Hương nè, cái này là tông Diệu Liên nè, cái này là tông Phước Từ nè. Tại mỗi tông nó có cái pháp môn khác nhau rồi đó. Sau này nó nghèo nàn, nó còn có 10 tông, 12 tông này nọ thôi, chứ còn Phật hồi đó là có 1 triệu tông luôn. Mỗi một quý vị là một cái tông để Phật chế cái pháp cho quý vị tu. Sướng thí mồ. Thì một người thôi, một người hiểu đủ rồi, cần gì nói người thứ hai đâu mà lập cái tông làm cái gì? Phật thấy là cái tông, hiểu không?
Cái tông là tại vì người ta phải hiểu cái cách tu luyện nó như vậy. Tôi giảng cái tông á, cái vị hiểu cái tông theo cái ý hẹp. Cái tông chỉ là cái pháp môn tu thôi. Ok, nói nhiều quá cô bắt đầu nó tầm bậy rồi. Thì Đức Phật A Di Đà là Đức Phật đã thấy là có những chúng sanh sau này, những người căn bản là họ rất tin mạnh. Đức Phật được chia ra là có thấy rõ là có bằng không, những người mình có những người là rất tin mạnh hơn lý trí, hoặc có những cái tánh này cái kia thì có cả 6 tánh. Thì trong đó cái tánh mà rất tin mạnh nhất á, thì rất là hợp với cái pháp môn niệm A Di Đà. Cho nên là mới giới thiệu Phật A Di Đà và mới sau này có một kinh nó phát triển. Thì Đức Phật đó là trong đó thì là Đức Phật đã quán chiếu tâm tánh nhiều đó. Rồi Đức Phật nói những cái người nào mà có tư duy nhiều, là suy nghĩ nhất là cái hạt kiến thức, nhất là cái suy nghĩ này, thì rất mới hợp với cái phương pháp mình hơi thở thôi. Tại ra là nhập tức xuất cách mềm đó. Thì cái bài kinh của Bali rất là nổi tiếng, mà Đức Phật nói đây là bài kinh là dạy cho La. Thì Đức Phật nói cái này là rất là nổi tiếng những người như vậy. Thì khi suy nghĩ đấy là đó, thì Đức Phật cũng thấy không, cũng cái pháp môn là người niệm Phật không xảy ra là rất là hợp cho những người làm những cái đắc nghiệp, nhất là tuổi trẻ cũng hay bị sắc mắt. Rồi Đức Phật cũng giới thiệu cho cái pháp môn niệm Phật A Di Đà, nó chỉ cho những người như mình già cả, họ không cần suy nghĩ nhiều, họ chỉ cần đức tin vào Đức Phật là người giác ngộ, họ thực hành thì nó cũng có sự. Cô hiểu lầm rồi, không có như vậy đâu, cô lầm rồi. Đều như nó ngoài cái vòng kinh Di Đà, tôi nói cái phần Di Đà cho có hiểu, mà nếu mà Phật dạy mà cái kinh giới thiệu Phật A Di Đà thì người có lòng tin đó thì có trật rồi, không có đâu. Mà thầy theo cái kinh Di Đà, Di Đà cũng nói về tín hành người, trong chuyện tín là đi đâu. Đó cho con nói vì sao có những người họ không thích niệm A Di Đà, họ thích thiền, lợi cái pháp tánh thôi. Đức Phật đưa ra rất nhiều pháp môn, và những người nào hợp với pháp môn pháp tánh của mình thì cứ theo và thành tựu thôi. Cô đang nói chuyện lý thuyết, tôi đang nói chuyện tôi đang nói chuyện cái thực tế. Thực tế cô đang dùng cái chữ kinh, cô dùng cái lời phân biệt để mà nói. Còn tôi nói cái này là cái chuyện thực tế. Cô không biết cô đang nói chuyện gì hết. Nếu cô nói chuyện căn cơ mỗi người thì cô phải nhìn ra cái căn cơ của tôi, nói chuyện căn cơ chứ. Đâu nhìn ra căn cơ, tôi mà nhìn ra căn cơ làm cái gì? Làm sao mà nói chuyện cái người mà thích suy nghĩ mà thì dùng lý trí mà dùng hơi thở, cái đó đúng, cái đó một phần thôi, còn phần lớn những người có cái suy nghĩ ta tham ta đầu nó tốt hơn chứ. Làm sao mà nói là hơi thở là tốt nhất được? Nó trật rồi. Thì trong con người mình có đủ 6 căn tánh, mình có tham sân si tín cũng có, trí cũng có, và cái tuệ đó giới định tuệ mình có hết 6 căn tánh. Nhưng mà nó có cái căn tánh là mạnh nhất, và cái tánh nào đó là cái cảm trở mình nhất, thì cái pháp môn của đối trì đó thì nó rất là hoàn toàn nặng về. Cho nên con có tin sao? Cô vẫn chưa hiểu tu, thành cô bởi vì cô nói toàn lý thuyết không à, cô vẫn chưa hiểu tu hành đấy, cô trật rồi. Cô trật. Cô không hiểu cái luận đó, cô không hiểu cái dùng cái luận đó. Ok, tôi khuyên như vậy, tôi nói cô rõ như vậy là cái đó là cái chữ của cái luận thôi. Chứ còn cái khó khăn của người xuất gia mình như vậy này. Như cái người đó mới hỏi tôi đó, hỏi là bây giờ tôi muốn niệm Phật đó, niệm Phật là ai đó. Tôi nhìn mặt tôi nói khoan, niệm Phật là ai đó. Tôi nói làm gì, tôi uống phí thì giờ làm gì. Tôi nói tôi đem cái luận, tôi nói cái 6 căn tánh làm cái gì. Tôi nói khoan cái đã. Thấy cái khác biệt mình cách mình nhìn không? Tôi không nói là cái cô hiểu, cô không nói cô sai. Tôi nói cô lầm rồi, cái áp dụng nó lầm, cái dùng nó trật rồi. Ok? Cái chữ nó có ở đó, nhưng để cái câu hỏi người ta đó, cái chữ nó không trả lời câu hỏi người ta được. Người ta hỏi, ta có cái nhu cầu, mình là người xuất gia, mình người thầy. Nghe cho kỹ nè, mình người thầy, người ta yêu cầu mình, thầy giúp cho con tu. Ok? Chứ đâu có nói mình giảng cho họ hiểu đâu. Nó khác nhau nhiều dễ sợ lắm. Người muốn hiểu là khác, người muốn tu là khác.
Người muốn tới, người ta nói thầy giảng tôi biết là cái không là gì, cái nhị là gì, cái phân biệt là gì, cái sáu căn tánh gì, cái tham sân si là gì, cái lục hợp là gì, cái ngũ uẩn là cái gì, thầy giảng tôi nghe. Thầy giảng chứ. Nhưng nếu có người tới nó hỏi làm sao tôi phá ngũ uẩn? Phải trả lời khác chứ. Không thể nào người ta tới tôi hỏi làm sao tôi phá ngũ uẩn. Mà mình trả lời nói ngũ uẩn là thọ tưởng hành thức này nọ, thì mình tu cuối cùng mình sẽ phá nó đâu có lời với người ta đâu. Đó, cái ý tôi nói là như vậy đó. Ok, phải nghe cái câu hỏi á, cho rõ ràng để mình hỏi mình hiểu là người ta muốn cái gì. Cái đó là trí thức hay là tu luyện. Trí thức dở kinh ra mà tra ra mà trả lời được. Ok, còn cái tu luyện á, người ta muốn chỉ cách làm sao mà làm, nó khác nhiều lắm. Cái người phải làm rồi á, cái người làm được rồi mới chỉ người ta được. Còn người chưa làm rồi á, nó tầm bậy thôi, nó chỉ trích ra trích này trích nọ thôi, nó cũng chừng nữa thôi. Người ta càng confused, người ta càng vẫn chưa tới đâu hết đó, cái tu 200 năm nữa. Một lần ý kiến việc học thêm một cái gì đó về kiến thức về Phật pháp. Đây là con nói không ngoài Phật pháp. Cho nên việc đừng có nghĩ học như vậy là đủ đâu. Người ta phải biết đề tài nói một vị tu sĩ mà phải là chết sống đó, là học vừa lý thuyết và công phu Phật 20 năm, người ta mới công nhận được Phật ấy. Đó là cái phải một sớm một chiều mà mình đánh giá là Phật nói được sai đâu. Cho nên con nói là không ngoài Phật pháp vì đấy là san sẻ thôi. Cho nên không phải là mình nói là sai, nó không ngoài. Chủ đề bao giờ không học được cái này thì học được cái kia, không chính giao thì mình nhất định so. Con cái Phật pháp rất là bàn bạc. Và cái việc phải một sớm một chiều thì như là tự đạo thả cái gì đó mình ghi rất là nhiều. Đúng, cái đó lý thuyết là đúng, lý thuyết là đúng. Để tôi chỉ nói cho cô biết á, là cái mà mình cách con thì mình cách nhìn mình nó khác. Nhìn tôi nghĩ tôi nhìn tôi đi thẳng vào vấn đề. Tôi nói là về cái vấn đề mà mình tu luyện mình làm ra sao. Vấn đề là làm chứ không phải vấn đề hiểu. Hiểu thì muốn nói gì nói, ai muốn hiểu thì cái hiểu nó chỉ là cái lời nói thôi. Lời nói thì ai dùng lời gì cũng được, nó có dễ. Ok, đều đúng, cô nói đúng ở chỗ mình bắt đầu cái hiểu cái đã. Ok, bắt đầu cái hiểu. Cái khổ mà cô kinh thường cô hiểu lầm chỗ này nè. Cái người mà khi ta hỏi cái câu mà ta muốn làm sao, ta đã hiểu rồi. Bây giờ mình nói lại cái hiểu là mình chỉ phí thời giờ người ta thôi. Người ta lịch sự ta ngồi ta nghe mình thôi. Ok, thành ra cái đó là mình thiếu cái sự tế nhị ở trong, mình thiếu cái sự sáng suốt ở trong, mình phí thời giờ người ta. Chứ đâu có nói, tôi đâu có nói ý tôi đâu có nói là mình không cần học nữa đâu, hoặc là mình đủ hiểu đủ đâu, không có. Khi nào mình học mình cầu tiến chứ. Đâu không phải là cái đâu không phải là cái câu hỏi người ta, không phải là nhu cầu người ta. Thầy có thấy trong đại chúng này thì rất nhiều người thắc mắc nhiều câu hỏi như đi sư đó. Đầu tiên là đi sư hỏi, rồi đi sư này hỏi, rồi con có lưu truyền là con mới nói ra. Thì con không thắc mắc vấn đề này, vì vấn đề này con không phải là cái sự thắc mắc của con. Nhưng mà thầy phải biết là cái đại chúng họ thắc mắc rất nhiều. Và nếu mà được thầy quay lại đề tài của thầy đang giảng cái gì thì nó là mất thời giờ. Vì cũng vì nhiều cái thắc mắc quá, vì con nói là không thể một sớm một chiều mà giải đáp tất cả những câu hỏi thắc mắc của cái việc thật. Đúng. Okay, any final questions? We need to close it out. It's a long day, so that's very typical. The newcomers, they have a lot of questions because they need to evaluate the reference points. The Venerable Bhikshuni here is coming from a perspective of a lot of debates, intellectual discussion. She's very good at that. She's quite knowledgeable. But I try to point out to her that it's not about the knowledge. It's about you have to address the questions that's being asked. The question is not about tell me about this. It's tell me about how to do this. There's a small difference.
Okay? Because when you listen, when you're a Dharma speaker, what I try to do is not to waste your time. I listen to your question and find out what is it what you want. Okay? Because the person who asks, tell me how to do it, actually is a person who already knows about the Dharma door. He or she just does not know how to do it yet, how to execute it yet. Okay? So for me to spend time to explain to you what it's about, then I'm wasting your time. That's all. So you'll be listening to me politely for half an hour and then walk away and this guy wasted my time. I drove 2 hours here, an hour here, 45 minutes here, and I listened to him for 2 hours and he's just wasted my time. Okay, that's all. But anyway, but that's typical of the new people. When you see new faces, I have to try to adjust to their reference points. That's all. That's part of your being patient. Yeah, 翻译吗？或是你这么说on strike on I can translate. 什么？On strike. I'm not on strike. Are you on strike? How do you say on strike in Chinese? 罢工。Huh? 罢工。哦，罢工，对，罢工，你罢工了吗？那法师是说，有新的人来的时候，他们就会有不同的这个观点啊，所以他们会问很多问题。那法师的意思是说，他就是当我们问问题的时候，它其实是重点，不是要在于讨论说这个是对还是错，而是想要解决看我们问这个问题背后的意思是什么。那 Let me point out to you. Yes, go ahead. Are you done? 没有，快一点。You interrupt my turn. Sorry. There's a difference in approach. Okay, there's an approach. Okay, you can have the approach of let me know everything there is to know. Okay, and let me figure out how to use it as I go along. Okay, that's the traditional intellectual approach. So far, so good? Okay. Go ahead and translate, before we forget again. 看你用什么方式去做这件事情。比如说，你可以说，你告诉我应该怎么做，这件事情是怎么做。So có hai cái quan điểm thông thường á, mà người thường thế gian pháp người ta có là ta muốn nghiên cứu hết tất cả, biết hết tất cả, xong ta coi khi ta đi rồi tôi mới trích ra ta coi thì cái phần nào nó dùng ở trong cái này. Ok, đó là cái phương pháp thông thường để mà tu hành. Okay. Có phương pháp khác, cái cách khác á, là cái nghiên cứu đó nó tốn thời giờ quá đi, đúng không? Tốn thời giờ đọc kinh rồi nghiên cứu sách vở rồi xong rồi phải đi này làm nọ. Ok, thì cái chủ trương của chúng tôi á, khi tu luyện á, là biết vừa đủ để mà đi tới đó thôi, tới đỡ tốn thời giờ. Ok, tại vì cái kiến thức mình biết mình không dùng đó, thứ nhất nó phí thời giờ mình đã đạt lấy cái kiến thức đó, thứ nhì nó là cái hành lý mà mình không cần thiết mình đem theo mình trong cái đường tu của mình, chưa cần thiết thì khoan xài cái đó, khoan đem nó đi theo nè. Giống như mình đi du hành du lịch vậy đó, mình đâu có đem tất cả nhà mình đi đâu, mình đem cái gì mình cần đi thôi, đúng không? Cần thiết trong 4 tuần nữa thôi mình đi thôi, xong mới trở về lại, đúng không? Tu hành nó cũng như vậy đó. So the second approach is that let me only take, giống như bác thân hương vậy đó, thầy đừng có giảng tôi nhiều quá, thầy giảng tôi vừa đủ để mà tôi đi tới thôi, phải không bác thân hương?
Bây giờ tôi 60-70 tuổi để dạy tôi về mấy giáo lý làm cái gì nữa, đúng không? Dạy tôi vừa đủ để mà tôi tiếp tục tu, để tôi có cái vững cái lòng tin của tôi, để mà tôi tu để tôi về với Phật thôi, đúng không? Tôi chỉ cần tôi cầu chừng đó thôi, ok? Thì bây giờ mà tôi đem cho cái từ điển về Phật giáo cho bác Thân Hương làm cái gì, đúng không? Thành cái gì đó là mình cái quan điểm mình tu luyện mình là mình chỉ vừa học vừa đủ thôi để mình đi tiếp thôi. Tại vì nếu học nhiều quá mình phí thì giờ học nhiều cái mình không cần thiết, thứ nhất. Thứ nhì nữa, mình tốn cái sức mà đem theo cái hành lý mình không cần thiết. Vì không như mình đi du lịch vậy đó. Lúc mình du lịch đó, mình chỉ muốn đem vừa đủ để mình xài trong 4 tuần thôi, xong rồi trở về lại nhà chứ, đúng không? Chứ đâu phải đem hết cái nhà, dọn đi cái nhà đi theo 4 tuần đâu. Đó là cái quan niệm nó khác nhau chỗ đó. Okay. That was in Vietnamese. Oh, Vietnamese. So, the second approach is more appropriate in the sense that it is my approach is that I only want to learn so much, okay, that will bring you to the next that I need for my journey, for my cultivation. For example, I use the example of Chin Xiang. She's in her 60s now. Bây giờ mấy tuổi rồi bác? 50 tuổi chưa? Bao nhiêu tuổi rồi? 60 rồi? 68 rồi, tôi nhớ bán vậy. She's in her 48 years old now. Khoái dễ sợ. Thầy cũng xạo dễ sợ luôn. Roberta, you next, honey. So she's 48 years old now, and she has no interest in learning about the stuff that she doesn't need. She wants to learn enough so that she can affirm her faith, have the comfort level. She's on the right path. It will bring her closer to Amitabha. She wishes for rebirth. So don't tell me about anything I don't need, right? So I don't need the excess luggage, and that's the whole point. That is when you cultivate. My attitude is that I prefer to know only enough for my next steps. It's just like when you travel. When you go on a journey, you want to bring along only enough that lasts you for 4 weeks, because you're coming back, right? You're not going to move your entire household with you for 4 weeks. Yes, go ahead. 法师说第二个方向是有人的方法，就是他只是想要知道，他来这边他只是想要知道说什么样他现在想要知道可以帮助他修行到下一步的知识，他不需要知道很多多余有的没的。 Okay, now that is a theory. Let me tell you what is the actual truth. This is the actual facts. Okay, đó là mới lý thuyết thôi. Sự thật là như vậy nè. This is the facts. Okay, when you cultivate, you need to have a survey first. 所以刚刚讲的都只是理论上的，那但是事實上呢，當你修行的時候，你需要有這個 surveys 調查。Thành ra thì sự thật là như vậy. Khi mình tu, mình phải cần có biết đại khái trước cái đã. Okay, để bên trong tương lai mình biết, mình tới chỗ đó mình kiếm. Okay, kiếm cái chi tiết. Thì phải cần biết trước, cái đó đúng. Okay. Nhưng điều cái tôi muốn nhắc rằng á, okay, nhắc rằng á, mình chỉ cần biết đủ thôi. Như đọc sách mà như cô thích đọc sách nhiều quá, cô nói chuyện toàn sách không à, cô bị mất cái sự liên hệ với cái thực tế rồi. Cô nhìn tất cả mà cô thấy đó là qua cô muốn nhìn qua cái con mắt
mà hiểu sách của cô thôi. Tại cô, cái thực tế cô nó bị méo mó rồi. Thành ra nhiều khi phải có cái sự trung dung ở giữa đó. Hiểu nhiều quá nó thành cái sở chi chướng. Ok, thấy không? Cuối cùng tôi giảng cái phần cái sở chi chướng như cô vừa lòng đó. Cô đợi cô bữa ngày tôi mới giảng tới cái phần đó. Ok, tại vì cái mình biết á, ok, nó ghép mình vào con đường đó, nó không cho mình thoát. Đó là cái kẹt của cô đó. Cứ cô mỗi lần tôi hỏi cô cái gì cô coi theo con hiểu về kinh Di Ma Cật, theo con hiểu về kinh Đại Niết Bàn, theo con hiểu về kinh là nó. Tôi đâu có hỏi cô theo hiểu về kinh đâu. Tôi hỏi cô là tôi cần làm cái gì. Mà cô chuyên môn cô quay về cái kính của là cái kinh mà theo cái cô hiểu thôi. Có đó là thiệt sự là sở tri chướng đó. Hiểu không? Hiểu chưa? Bây giờ vãng sanh là đủ rồi, khỏe. Nào tôi cứ cười cô hỏi, cô hiểu về cái phương diện cái kinh đó thôi, chứ còn cô đâu có hiểu cái thực tế bây giờ đâu. Cái kinh làm sao nó áp dụng cái thực tế mới là cái quan trọng chứ. Chứ cuốn sách là cuốn sách, chứ làm sao mà nó giải quyết vấn đề cô đang có bây giờ được. Cô đang kẹt, cô biết cô đang kẹt, cô giải quyết cái đó mới là quan trọng chứ. Người ta muốn vãng sanh, bây giờ tôi muốn vãng sanh tôi làm sao giúp tôi vãng sanh thôi chứ, đúng không? Không lẽ tôi ngồi tôi nói với cô thì bây giờ tin Phật A Di Đà này, tin là vãng sanh Tây Phương Cực Lạc nó tốt dễ sợ. Họ tin đó, điều làm sao vãng sanh được mới là quan trọng nhất, phải không bác? Đúng không? Chứ tin là tin, ai không tin. Nhưng điều cái quan trọng là làm sao thầy giúp tôi vãng sanh nha, đúng không? Bác Thân Hương là gọi là rất là thực tế. Tôi muốn đi thôi à, thầy muốn làm gì làm, nói gì nói, miễn sao tôi đi, cuối cùng tôi đi rồi thôi, đúng không? Mà nếu như mà cuối cùng mà tôi đi được, thầy nói gì nói, tôi sang tôi ngồi tôi nghe, đúng không? Theo con biết là thầy nói cái thực tế là mình thực hành thì con phải thực hành thôi, ai cũng thực hành những ngày mình bước đi là mình phải một tí thế nào, mình phải thế nào đó là thực hành đó, ngày nào cũng phải đọc ăn cơm. Nhưng cái thực cái mà mình thắc mắc là cái tâm lý chung, trong đại trà ai cũng có sự thắc mắc. Phải thầy công nhận không? Khi thầy nói được cái tài, không biết bao nhiêu người hỏi và họ vừa muốn hỏi thêm. Cho nên nếu mà mình cứ hỏi Phật pháp, nếu có khả năng mình cứ san sẻ được san sẻ. Còn cái công phu thực hành trì mình đâu có bỏ đâu. Mình cứ vẫn niệm Phật thất vượng niệm A Di Đà, có đâu pháp môn phải trật đâu. Con cũng thực hành trì, con cũng chọn pháp môn nào hết. Thiền con cũng chọn niệm Phật, con chọn thấy có một sự nó thông như một chỗ tối thiểu, một cái gì đó cái tốt của nó đúng, nó không có chọn. Cho nên con vô đạo tràng là cũng được hết. Nhưng cái sự nghi ngờ trong tài cũng không thể là không có được. Mà thầy đừng có là thầy lên bảng buổi giảng một ngày như vậy là thầy san sẻ đấy đó. Tức là thầy san sẻ mà thầy cung cấp không có kịp cho những vị cái đó. Nhưng khi con nói đúng không? Có phải là cái vị thầy đó không thể sẽ tỏ được. Mọi người đã có đức tin và có thực hành trì, nhưng cái sự nghi ngờ thì nó vô minh rất là nhiều. Và chỉ có là giờ chỉ có nói ai là cái người thầy của mình cũng phải dựa vào kinh nghiệm mà nói, rồi sau đó mình ứng dụng cái kinh đó và mình thực hành sáng ra. Thì đó là cái tâm lý lại của con nói nãy giờ là không khác gì của con. Còn bản thân con thì con biết cái gì con phải thực hành rồi. Đó là một phần là vô chùa là mình biết cái gì rồi. Nhưng mà thầy con, như mỗi ngày thầy lên giảng pháp thầy phải giải cái nghi lần cho đại chúng. Thì cái hai pháp môn mình tu mình không có bỏ. Why are you laughing? Why are you laughing? I don't understand what's going on. It's driving me crazy. Why is it driving you crazy? What's the problem? Please tell me how you feel. 法师问他为什么在笑。 It's all in Vietnamese. I don't understand it. And I Yeah. just want to go home. She's talking about, she's maintaining that the reason she talks about, she brings up the point, all these things is because she's trying to answer the questions, the audience or the assembly who wants to understand certain things. Okay? And that's very important because I can't simply choose to talk to you about what I want to understand. Okay? You cannot be. You need to address all the Dharma. The Dharma lecture has to address all the questions and the things that the audience might have.
Okay, and her personally speaking, she appreciates the fact that we need to understand our emphasis on cultivation, and she knows that she needs to do it for cultivation. But she took a lot of time to explain to try to address the areas that she feels the audience is trying to the audience has questions about. But it didn't come across like that, does it? No. That's why it bothers you. That's my point. Okay. Anyone else? 要翻译吗？法师问他说为什么在笑？他说他都是讲粤文，所以他一点都听不懂。法师是说他的重点是讲说他是要他会问这么多问题，是因为他想要解答大家在这里面想要问的问题。那可是法师的意思是说，但是事实上我们的感觉并不是这样子，所以才会让他觉得不太舒服。But that's okay. You have to realize that I'm a little bit too forceful in my assault. Yeah, I mean a little bit too forceful, and it's very tough to take it because this is her final day here. So I don't know if I have another chance. It's very tough because let me explain it to you. You know, she means well, and she's knowledgeable, but she has the same problem as the old bhikshuni here. She knows too much, and so she has what is called the obstruction of what is known. Okay, she interprets everything according to her understanding from the books and her research. And what it means is that when you are imprisoned by what you know, what you understand, then you lose touch with reality. You really don't quite know how to fix your own problems, how to get out of your rut right now. Okay, so it's demonstrated by the fact that she said, yeah, I think you misunderstood me because I'm trying to address the questions, the questions the assembly has. But for me personally, I know what to do. Okay, let me tell you, at this point in my career, my cultivation, I don't know what I need to do. Am your